xin chào tất cả các bạn từ một quốc gia mới. Hiện nay mình đang ở một quốc gia ở châu Phi và bằng việc tới quốc gia này, Đại Người Chân đã đặt tới quốc gia số 190. Đây là một con số tròn chỉnh rất là đẹp và khá là đặc biệt. Và quốc gia chúng ta chuẩn bị đi khám phá cũng là một quốc gia rất là đặc biệt. Đây là quốc gia nào chúng ta sẽ tìm hiểu ngay sau ít phút nữa. Cũng bằng việc tới quốc gia này thì Lại Người Chân đã đạt tới 53 trên 54 quốc gia của châu lục châu Phi. Như vậy là chỉ còn một quốc gia duy nhất ở châu Phi nữa thôi là Lại Người Chân đã đi thăm toàn bộ các quốc gia là thành viên của Liên Hợp Quốc ở châu lục này. Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào cuộc hành trình tới một quốc gia hết sức đặc biệt này. Và chúng ta sẽ bắt đầu cuộc hành trình ở thủ đô Cairo của Ai Cập. Sau một chặng bay khá dài thì cuối cùng mình cũng đã đáp tới thủ đô Cairo và đang chờ chuyến bay tiếp theo tới đây. Hành khách của chuyến bay này có vẻ như không được đông lắm, mình đang chờ. Và sau những giây phút căng thẳng và hồi hộp trên chuyến bay, tại vì Đại Người Chân đang trên đường tới con số 190, một con số có một gì đó vô cùng đặc biệt, thì dần dần cuối cùng quốc gia này cũng đã hiện ra ở dưới mặt đất kia. Đây là lúc máy bay vừa hạ cánh xuống đây. Trung tâm trạm bây giờ là khá là hồi hộp. Và bây giờ có lẽ các bạn cũng đã đoán ra đây là quốc gia nào rồi đúng không? Đúng thế. Và như vậy là chào mừng các bạn tới với Libya, một quốc gia ở khu vực Bắc Phi có rất nhiều điều thú vị đặc biệt để khám phá. Tuy nhiên việc xin visa vào Libya không hề đơn giản chút nào. Các bạn ở đây không được phép tới đây một cách du lịch độc lập, mà các bạn phải thuê một hãng nào đó, hãng du lịch nào đó đứng ra bảo trợ cho các bạn để có thể xin được visa. Cũng một điều khá là may mắn là cho cách đây khoảng vài tháng thì chính phủ Libya đã đơn giản hóa việc xin visa. Có nghĩa là các bạn bây giờ có thể xin e-visa, có nghĩa là xin visa điện tử trên mạng. Tuy nhiên như đã nói thì các bạn không thể tự xin visa được, mà các bạn vẫn cần phải có sự hỗ trợ của một hãng du lịch nào đó đứng ra làm công tác bảo trợ. Và đây là cảnh khi mình nhập cảnh vào sân bay ở thủ đô Tripoli của Libya. Khách du lịch ở đây thì không nhiều lắm. Có một vài người nước ngoài mình trông thấy ở đây, có lẽ là người Trung Quốc. Và tất cả những người nhập cảnh vào đây đều phải ngồi chờ như này để các nhân viên hải quan làm thủ tục nhập cảnh. Họ kiểm tra rất là kỹ càng. Họ cầm giấy tờ đi lại từ phòng này sang phòng khác, từ ban này sang ban khác. Sau đó kiểm tra, đó là họ sẽ kiểm tra và gọi điện xem một vị khách nào đó có ai đến là người bảo trợ, và người bảo trợ đó phải tới để đón vị khách đó. Nếu mà không có người đó tới đón để kéo bạn ra khỏi cái thủ tục quay làm thủ tục hải quan ấy, thì các bạn sẽ không được rời khu nhập cảnh, và đương nhiên các bạn sẽ không được nhập cảnh. Thì các bạn có thể thấy là các nhân viên hải quan cầm giấy tờ đi lại kiểm tra danh tính, kiểm tra thông tin dữ liệu xem có đúng không, xem người là ai. Và tuy nhiên họ kiểm tra rất nhiều nhưng mà họ không hỏi bất kỳ một câu nào cả. Có lẽ là tất cả thông tin họ đã có từ những người đứng ra bảo trợ rồi, cái văn phòng du lịch đó rồi. Do vậy mà không thể hỏi gì hết. Họ chỉ nói chuyện vài câu với người đứng ra bảo trợ cho mình. Sau đó thì người đó được quyền kéo mình ra sau khi hộ chiếu đã được đóng dấu nhập cảnh.
Như vậy là mình vừa nhập cảnh vào Libya, cuối cùng cũng tới Libya. Và ấn tượng tích cực đầu tiên là về sân bay ở thủ đô Tripoli. Một sân bay mới hiện đại, được trang trí rất là đẹp và lộng lẫy. Đây là sân bay mới xây cách đây không lâu, mới khoảng được 2-3 năm thôi. Những hình ảnh đầu tiên này khác xa so với mường tượng ban đầu của mình mới tới đây. Mặc dù đây vẫn chưa đông khách lắm, tuy nhiên sân bay được trang trí, xây mới rất là đẹp và hiện đại. Có đủ cửa hàng cửa hiệu và tất cả những gì bạn cần. Và còn đây là những hình ảnh đầu tiên về đất nước Libya, và cụ thể là ở thủ đô Tripoli. Thông tin du lịch về Libya rất là ít, tại vì như các bạn biết thì trong những năm vừa qua, Libya nổi lên với những tin tức về chiến tranh, chiến sự. Đại khái là chỉ những tin tức rất là tiêu cực thôi. Do vậy mà không có bất kỳ một thông tin du lịch nào về Libya cả, và Libya cũng là một điểm đến rất là khó khăn. Việc xin visa ở đây vô cùng khó khăn. Tuy nhiên những ấn tượng ban đầu khá là tích cực về thủ đô Tripoli của Libya. Đây là một thành phố khá hiện đại, sạch sẽ, cũng giống nhiều thành phố khác trên thế giới. Và cái nơi chúng ta đi qua có rất nhiều xe tăng và xe bảo hộ bên ngoài đây là phủ tổng thống. Tuy nhiên nếu mà các bạn nhìn kỹ sẽ thấy đây chỉ là một ngôi nhà hết sức bình thường của tổng thống, ngôi nhà trắng trắng đây. Đây chính là ngôi nhà của tổng thống đang ở, tổng thống đương thời hiện nay của Libya. Là một căn hộ bình thường nằm trong cùng dãy nhà với những người dân khác, rất là bình thường, rất là bình dị. Đây là một con phố khác ở thủ đô Tripoli. Nếu nhìn vào đây chắc chắn các bạn sẽ không nghĩ rằng là chúng ta đang ở châu Phi. Rất nhiều tòa nhà chọc trời, cũng là điều dễ hiểu tại vì Libya đã từng và hiện nay cũng vẫn là một trong những nước khá là giàu, có nền kinh tế khá mạnh ở khu vực châu Phi. Tuy nhiên bên cạnh đó thì còn có những ngôi nhà đã bị phá hủy như này, đó là hậu quả của chiến tranh. Và như đã nói, khi các bạn tới Libya du lịch thì các bạn không được phép đi một mình. Và ngoài người hướng dẫn viên du lịch thì các bạn còn có 2 người hộ tống nữa, có thể tạm gọi là cảnh sát du lịch. Họ sẽ hộ tống bạn đi khắp mọi nơi, không rời bạn nửa bước. Đây là một điều bắt buộc, các bạn phải trả tiền cho những người đó để đi cùng mình. Họ sẽ giải quyết tất cả các vấn đề liên quan tới an ninh, các vấn đề về giấy tờ. Và họ thực sự là đi theo bạn, đi theo từng bước một, đi khắp mọi nơi. Dù bạn đi đâu họ cũng không rời nửa bước. Đây cũng là một điều rất là mới đối với mình. Bây giờ chúng ta sẽ dừng chân ở một quán cà phê ở Libya, xem cà phê ở đây như thế nào và đặc biệt là xem quán xá ở đây ra sao. Đây là quang cảnh bên trong quán cà phê này, rất là rộng rãi, thoáng đãng và đặc biệt là cực kỳ sạch sẽ, giống một quán ở châu Âu. Và các cô gái bán hàng khá là xinh xắn, các cô gái Ả Rập. Ở đây có tất cả các loại cà phê như ở bất kỳ một nước nào. Còn bên cạnh đây là một quầy bán đồ ăn, trong đó có bánh ngọt và một số loại thức ăn nhanh. Rất nhiều loại bánh ngọt và bánh mì, kẹp thịt, kẹp cá, hồi, pizza. Trong bếp họ làm trông cũng rất là sạch sẽ và ngăn nắp. Yes, sir.
Hi Libby. Hello, welcome to Libya. Welcome to Libya. Thank you. Thank you. Maybe the girls you can't. Thank you. Thank you. Như vậy là đồ uống đầu tiên cùng với món ăn đầu tiên ở Libya đã được mua một cách suôn sẻ. Và cái sandwich này ăn cũng rất là ngon nữa. Và như chúng ta biết thì Libya là quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất ở châu Phi và là một trong những quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Do vậy mà cũng là điều dễ hiểu khi xăng dầu ở đây rất là rẻ. Và các bạn biết rẻ như thế nào không? Rẻ hơn cả nước nữa. Và để kiểm tra xem xăng dầu ở đây rẻ như thế nào thì chúng ta chỉ còn cách vào thẳng trạm xăng để xem giá cả ở đây ra sao. Senegal. Anh bạn này là người Senegal làm việc ở Libya. Và bây giờ chúng ta sẽ biết được ngay giá của xăng ở đây. Các bạn chú ý nhé. 1 lít xăng là bằng 0,15 dirham là tiền của Libya, là giá khoảng tầm 800 tiền Việt, có nghĩa là chưa tới 1.000 tiền Việt. Và để thử xem ở trạm xăng khác như nào thì chúng ta kiểm tra tiếp. Đây là trạm xăng tiếp theo. Giá cũng như vậy thôi. Các bạn nhìn đây. 0,15 dirham là khoảng tầm 800 tiền Việt. Một cái giá không thể tưởng tượng nổi, đúng không? Xăng ở đây thực sự là rẻ hơn cả nước. Và bây giờ chúng ta hãy tranh thủ thời gian, tranh thủ anh bạn kia đang đổ xăng, chúng ta đi thăm thú cái trạm xăng ở đây một chút xem như thế nào. Đây là các trạm xăng ở Libya. Xăng ở đây quá là rẻ, không thể ngờ được. Cũng đơn giản thôi. Libya là nước có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất châu Phi, do vậy đây là một cái nguồn hàng thừa thãi đối với người dân ở đây. Và bây giờ chúng ta hãy kiên nhẫn chờ đợi một chút để bọn mình đổ đầy bình xăng xem giá cuối cùng sẽ là bao nhiêu nhé. Đây bây giờ chúng ta chuẩn bị có đáp án. Bây giờ bọn mình sẽ đổ đầy bình xăng cho chặng đường đi tiếp theo. Xem là giá bọn mình phải trả cho cả bình xăng đầy này là bao nhiêu. Và chúng ta sẽ có kết quả trong giây lát nữa. Đã xong và bây giờ chúng ta hãy thử xem tổng cộng là bọn mình đã đổ 40 lít và giá là 6 dirham. 6 dirham tính ra tiền Việt là khoảng tầm 31.000 các bạn ạ. 31.000 thì khoảng tầm hơn $1 một chút. Gọi là chưa đến $1.50. Không thể tưởng tượng nổi cái giá rẻ như vậy. 40 lít xăng và giá tính ra là 31.000 tiền Việt Nam mình thôi. Như là cho không, các bạn không đáng đồng nào. Xăng ở đây quá là rẻ luôn. Có nghĩa là chưa thấy quốc gia nào mà thì mình thấy xăng rẻ như này, kể cả những nước có trữ lượng dầu mỏ rất là lớn, ví dụ như ở Nga chẳng hạn, hay mấy nước có rất nhiều dầu mỏ thì xăng cũng không rẻ như này. Ở đây 1 lít nước giá là 0,50 dirham, 1 lít xăng là 0,15, tức là 1 lít nước đắt gần gấp 3 1 lít xăng. Và nếu mà các bạn bị nhỡ nhà chẳng hạn, các bạn ra trạm xăng có thể mua một vài lít, có lẽ người ta cũng cho không, tại vì là giá không đáng bao nhiêu cả. Vietnam. Yes. Come here first time in Libya. The first time in Libya. Really? You Yes. like? Yeah, It's good, yeah? I enjoy very much. Yeah. You're from here?
I'm from Libya. Yeah. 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 Really? Yeah. This is here the first time I think. The first time This is- here, so yeah. No. Did you like the food? Yeah, I enjoy very much. Very delicious. Yeah. You're welcome, my friend. Thank you very much. Thank you. Thank you. Xin Thank chào you. mẹ. Yeah. How are you? Like, how are you, man? This is delicious Libyan Tripoli, man. Okay. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. It sounds Like, how are you? You know what? Xin chào sound similar to Vietnamese. Really? Say hi. Hi. So, Xin chào. no, Libyan here, it's Xin chào. Yes. In Vietnamese you say xin chào. Xin chào, and Libyan here, Tripoli, ask Xin chào. Oh. Okay, it's the same, man. Thank you, man. Thank you. Phải nói là người dân Libya rất là niềm nở và thân thiện, đâu cũng vậy. Và bây giờ cho các bạn xem nơi ở của mình trong những ngày ở Tripoli. Đây là khách sạn. Khách sạn cũng rất là ngăn nắp, sạch sẽ. Còn đây là bên trong phòng. Rộng rãi, thoáng đãng, sạch sẽ và cũng có khá là đầy đủ tiện nghi. Khách sạn ở đây các bạn không đặt được ở trên các trang mạng tại vì Libya vẫn bị cấm vận. Do vậy mà các bạn phải đặt ngay ở khi đến nơi. Rất may là mình có những người hướng dẫn. Do vậy mà đã được sự giúp đỡ nhiệt tình, họ đặt cho mình khách sạn ở đây. Đây là nhà tắm. Và bây giờ chúng ta sẽ vào một nhà hàng bán đồ ăn truyền thống ở Libya để thưởng thức các món ăn của người bản địa ở đây và để xem là người Libya ăn uống như thế nào. Đây là bên trong nhà hàng. Ấn tượng ban đầu rất là sạch sẽ. Bây giờ có vẻ như đang giờ ăn trưa, do vậy mà đây rất là đông khách. Họ bán theo từng cái suất ăn như này. Có rất nhiều món và bạn có thể lựa chọn tùy thích. Và có một điều đặc biệt ở nhà hàng này là họ bán chủ yếu là các món ăn truyền thống, món ăn của những người bản địa ở đây. Tuy nhiên có vẻ như là người dân Libya ăn rất nhiều thịt chứ không ăn rau mấy. Để quang cảnh bên trong một nhà hàng. Rất là nhộn nhịp và náo nhiệt. Và đây là món ăn mình sẽ đặt theo chỉ dẫn của người hướng dẫn. Và ở đây mỗi khách hàng vào đây ăn sẽ được cho một đĩa salad nho nhỏ và một bát súp. Spicy, right? Yeah. Spicy. A little bit spicy. People in Libya don't like this. Okay. Salad. Also the soup. That's good. Wow, mà đi ăn rất là to. Đây giống như một loại mì. Còn anh bạn này là có món hải sản sốt. Món của mình là một món giống như sợi mì. Không biết mùi vị ăn uống như thế nào. Ăn cùng thịt và hành. I don't see any women here. Where are the women? They're not supposed to be here. They're not allowed Các bạn hãy nhìn to visit the restaurant. bên trong nhà hàng này, chủ yếu 100% là đàn ông, không có phụ nữ. Ở đây có những nhà hàng chỉ dành riêng cho đàn ông, còn có những nhà hàng dành riêng cho phụ nữ. Họ tách biệt ra rất là rõ ràng như vậy. Cũng là điều dễ hiểu thôi, tại vì chúng ta đang ở một nước đạo hồi. Do vậy mà ở đây
Chỉ có đàn ông lui tới thôi, không có phụ nữ. Đây là một loại mì sợi nhỏ truyền thống của người Libya. Ăn rất là ngon, có vị hơi cay một chút. Is this noodle, right? Noodle or it's like a pasta. It's made here in Libya. It's flour and water and something, and they put it in the above the boiled water, not inside the pot. Also very spicy. Very spicy. Spicy. Và như vậy là theo mô tả của hướng dẫn thì đây là một loại mì họ làm giống như kiểu làm cả món phở của chúng ta. Tuy nhiên sợi mì này nhỏ hơn rất nhiều. A little bit spicy. Yeah, a little bit. But yeah, but it's delicious. Và ăn cũng rất là vừa vặn, rất là ngon. Vị hơi cay cay thoang thoảng qua thôi. Có thể là cho khách nước ngoài thì họ mới làm ít cay như vậy, chỉ cho người bản địa thì họ sẽ làm cay nhiều hơn. Tuy nhiên ăn rất là ngon và vừa vặn. Kèm theo đó là một miếng thịt rất là to, được nấu bằng một loại sốt hành